Chương trình được mang đến bởi Maybe, nền tảng khai phóng những tiềm năng. Việt Nam, Thái Lan, Singapore, Mã Lai, Philippines và Indonesia là 6 nước đó tự dưng là bây giờ người ta đổ xô đến trung tâm Seoul của Hàn Quốc rất là đông đảo. Nhưng bây giờ cái số lượng người Ấn Độ mà họ tìm kiếm cái thông tin để mà đi đến du lịch ở Việt Nam nó tăng lên đến 390%. Chanh không hạt của Việt Nam đang dần chiếm lĩnh thị trường ở Dubai. Sầu riêng vẫn hot, 95% sầu riêng ngon của Việt Nam đã được lên đường để đi xuất khẩu hết rồi. Chào các bạn, đây là 5 phút chuyện thị trường và tôi là nhà báo Kim Hạnh. Câu chuyện của chúng ta hôm nay lại quay trở về với một cái chủ đề sầu riêng. Nó hot là không phải vì mình thích quá sầu riêng. Cả mấy tháng nay tôi không có bao giờ dám đụng tới một múi sầu riêng nào hết. Tại vì tôi biết là sau khi mình thỏa mãn cái mà ăn ngon của mình đó thì cái nguy hiểm nó đến liền. Cho nên là mình không ăn. Nhưng cái thị trường rất lớn, cái mức mà họ trả tiền rất đáng kể, rất đáng mơ ước là thị trường Trung Quốc. Đó là một cái chiến trường cạnh tranh rất là quyết liệt giữa những cái nhà cung cấp sầu riêng cho người tiêu dùng của Trung Quốc. Mỗi một năm Thái Lan họ xuất vào Trung Quốc và họ thu về là 3,5 tỷ đô la. Con số đó là một con số rất là đáng kể. Trong khi đó thì chúng ta đang tìm cách để gia tăng lên cái mã số vùng trồng của Việt Nam cũng như là những cái cơ sở đóng gói được cấp phép để xuất khẩu chính ngạch vào Trung Quốc. Lúc này thì các bạn biết là sầu riêng ở trong nước á, giá nó rất là sâu. Có lúc tôi thấy là cái chị bếp ở nhà chỉ mua có 50.000 đồng một ký. Và tôi được thông tin là 95% sầu riêng ngon của Việt Nam thì đã được lên đường để đi xuất khẩu hết rồi. Và cái sầu riêng mà chúng ta thấy đó là sầu riêng loại 2. Mặc dù có thể người ta vẫn nói là ri 6 hay là cái mơn hay là gì đó, nhưng mà nó thực tế đó là cái quy luật thị trường, chỗ nào cái giá nó tốt hơn thì hàng hóa nó sẽ trôi về chỗ đó. Một người thương lái sầu riêng khá là thân thiết với tôi vừa mới đây có nói với tôi là trung bình giá vốn một ký sầu riêng của chúng ta đó hiện nay á, là khoảng 20.000 đồng Việt Nam thôi. Chúng ta xuất qua Trung Quốc như vậy á, trung bình là được khoảng chừng 200.000 đồng. Nó tăng gấp 10 lần so với lại cái vốn thực tế của mình. Do cái yếu tố về giá như vậy, hiện nay người ta bắt đầu thấy ở Quảng Tây, ở tại thành phố Cheongju đã có những cái đơn vị họ làm dịch vụ về sầu riêng. Họ xây dựng hàng loạt cái kho lạnh, hàng loạt cái cơ sở đóng gói chế biến sầu riêng tươi để có thể xuất vào Trung Quốc. Và họ còn dám đảm bảo là khi hàng vào đến kho lạnh của họ thì chỉ 1 cho đến 3 ngày sau là nó đi trên khắp toàn Trung Quốc. Nó có thể vận chuyển nhanh như vậy thì cái chi phí vận chuyển nó lại càng giảm. Và cái sự liên kết giữa những cái chủ hàng sầu riêng của Việt Nam với lại những cái trung tâm hay là những cái công ty dịch vụ logistics của Trung Quốc á, đặc biệt cảng Đông Hưng á, hiện nay hàng ngày nó có hàng chục cái xe sầu riêng cứ xuất cảng là đi qua Trung Quốc. Cách đây 2 năm tôi cũng đã từng viết ở trên Facebook về cái tiệc sầu riêng ở một nhà hàng 5 sao với 50 món. Từ món nướng cho tới là món lẩu, cho tới bánh, cho tới kem, vân vân. Nhưng lúc đó chỉ mới có một nhà hàng. Bây giờ cái hình thức là buffet sầu riêng ở Thái Lan khá là phổ biến. Một phần ăn nó có khoảng chừng 250.000 đồng Việt Nam thôi. Nó còn tương đối rẻ hơn một số những cái buffet về hải sản ở tại các cái nhà hàng ở trung tâm quận 1 của thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy càng phổ biến, nó càng cạnh tranh thì chất lượng của những cái sản phẩm chế biến từ sầu riêng này càng ngày nó càng có cái triển vọng là nó được nâng cao lên.
Và các bạn cứ hình dung là sẽ có lúc người tiêu dùng Trung Quốc họ có thể ăn sầu riêng tươi là ưa thích nhất, nhưng sẽ có những lúc họ thấy là những cái món mà chế biến ra mà nó cũng hết sức là hấp dẫn đó thì cũng là đáng để thử và đáng để theo đuổi. Vừa rồi trong cái đoàn của chúng ta có một công ty nhỏ của Việt Nam gọi là công ty Gelato Sài Gòn. Bạn này dám mua cái nước đá khô bỏ vào trong một cái thùng mốt lớn và mang đi khá là nhiều những cái múi sầu riêng làm kem theo cái hình thức những cái múi sầu riêng và nguyên chất là sầu riêng thật. Khi mà chúng ta đem ra thử mời người Thái và mời cả khách hàng Trung Quốc thì họ nhìn nhận rằng kem sầu riêng thật nguyên chất gelato của Việt Nam ngon hơn là kem của những cái cửa hàng buffet của Thái Lan. Đó là khi chúng ta làm với một số lượng hết sức là hạn chế. Khi nó được công nghiệp hóa hoặc là ít nhất nó làm với một cái số lượng lớn hơn để có thể thương mại hóa được thì mọi chuyện nó sẽ đổi khác. Và bài toán của chúng ta bao giờ cũng là phải có một sự đồng bộ trong cái chế biến các cái loại nông sản của chúng ta, nhất là đối với lại cái loại nông sản cao cấp như là sầu riêng. Câu chuyện của chúng tôi cập nhật với lại các bạn là nhu cầu của người tiêu dùng Trung Quốc vẫn tăng. Cái sức cung ứng của những cái nhà cung ứng lớn từ Thái Lan và sau đó là từ Việt Nam cũng như là những cái nhà cung ứng ít hơn cũng đang nỗ lực để tăng. Chúng ta chờ xem và chúng ta cũng chúc cho những cái người trồng và kinh doanh sầu riêng của Việt Nam sẽ tìm ra những cách nó vừa là hiệu quả và nó cũng vừa bền vững hơn là những cái cách mà chúng ta thấy, ví dụ như là đi mua mã số vùng trồng rồi là pha các cái loại với nhau, là những cách mà ngay cả chính quyền ở bên Thái Lan người ta cũng đang rất là nghiêm khắc trừng trị để đảm bảo cái chất lượng của cái loại sầu riêng xuất khẩu của người ta. Cuộc đấu tranh thương trường của sầu riêng nó vẫn tiếp tục hấp dẫn. Câu chuyện tiếp theo hôm nay tôi thực hiện theo một cái lời yêu cầu của một bạn trong một cái clip gần đây, là cô nói thêm về du lịch đi cô. Tuần này chúng ta thấy ghi nhận nó có hai cái hiện tượng. Một là du khách ồ ạt đổ đến Hàn Quốc, nhưng cái cấu trúc quốc gia nó thay đổi một cách triệt để. Tức là trước đây á, là du khách Trung Quốc và Nhật Bản là rất là đông. Thì bây giờ Việt Nam, Thái Lan, Singapore, Mã Lai, Philippines và Indonesia là 6 nước đó tự dưng là bây giờ người ta đổ xô đến trung tâm Seoul của Hàn Quốc rất là đông đảo. Trong đó Việt Nam của chúng ta chiếm một cái số lượng rất là đáng kể. Vào quý 1 của năm nay á, người ta tính một con số sơ bộ đã có 300.000 khách từ các nước Đông Nam Á đi tới Hàn Quốc. Trong khi đó, theo dõi cái số liệu du khách của Trung Quốc nó diễn biến một cách nó thăng trầm rất là rõ rệt. Năm 2019 khi mà chưa có dịch xảy ra thì hàng năm nó có đến 4,5 triệu người Trung Quốc đi du lịch ở Hàn Quốc. Thế mà năm 2020 là năm mà có xảy ra dịch rồi đó, nó chỉ còn có 450.000 người. Đến năm 2022 á, là chỉ có 66.000 người Trung Quốc đi đến du lịch ở Hàn Quốc mà thôi. Và người ta tính toán á, có một cái sự dịch chuyển về tiêu dùng khá là rõ rệt và khá là tương đương. Trung Quốc á, khi mà họ đi đến du lịch ở Hàn Quốc, họ tiêu dùng mỗi một người tính ra là độ chừng 4.170 đô la bổ đồng cho một chuyến du lịch. Thì bây giờ người Đông Nam Á mà đi tới Hàn Quốc họ cũng chi tới tròn 4.000 đô la cho một chuyến du lịch. Điều đó có nghĩa là sự thay thế những người Đông Nam Á đi đến Hàn Quốc á, là có thể cũng tương đương với lại cái sự vắng mặt của những người du khách Trung Quốc. Và một cái điểm thứ hai là lâu nay chúng ta không có ấn tượng là du khách Ấn Độ, nhưng bây giờ
Theo như là hãng Agoda, cái số lượng người Ấn tìm kiếm những cái địa điểm về du lịch quốc tế sau dịch là nó đang tăng lên một cách ngoạn mục. Cái số lượng người Ấn Độ mà họ tìm kiếm cái thông tin để mà đi đến du lịch ở Việt Nam hay là để định hướng, chứ có thể là họ cũng chưa đến, nó tăng lên đến 390%. Và Thái Lan, Singapore, Việt Nam và Indonesia nằm hàng đầu trong cái sự ưa thích của người Ấn Độ để mà đến thăm đó. Chúng ta hiểu là ở Singapore thì có một cộng đồng người Ấn rất là đông, cho nên nếu mà người Ấn người ta quan tâm tới cái thị trường du lịch Singapore thì nó cũng không có lạ lắm. Nhưng họ quan tâm tới Việt Nam, tới Thái Lan và tới Indonesia, những điều này nó có vẻ mới lạ chăng? Và những người làm du lịch của Việt Nam có nên chăng là tham khảo những cái số liệu thống kê này và suy nghĩ thêm về đối tượng khách Ấn Độ? Trong đó chúng ta biết là họ cũng có khoảng chừng gần 150 triệu dân là người Hồi giáo. Cái tiêu dùng của người Hồi giáo, của cái tiêu chuẩn halal hiện nay cũng đang rất là được chú ý ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Tôi vẫn thích kể những câu chuyện hơn, nhưng mà hôm nay bước đầu để thấy được cái sự dịch chuyển của thị trường du lịch nó đang có những cái diễn biến, thì tôi xin giới thiệu những con số như vậy. Câu chuyện của chúng ta hôm nay quay quanh một sản phẩm của Việt Nam. Thông tin về thị trường của châu Á và Trung Đông đang ghi nhận là chanh không hạt của Việt Nam đang dần chiếm lĩnh thị trường ở Dubai. Quốc gia vùng vịnh này tiêu dùng khá là nhiều sản phẩm chanh không hạt vì nó thơm và người ta thường hay mua về để pha nước uống giải khát hàng ngày. Tôi đố các bạn có hai loại chanh không hạt, một loại vỏ màu xanh lá cây và một loại vỏ màu vàng. Thì chanh không hạt của chúng ta là loại nào? Khi chúng tôi đi trên đường phố Paris và đi thăm những cái ngôi chợ nông sản, chúng tôi thấy những trái chanh nó có hai cái đầu nhọn màu vàng tươi của Nam Phi và Ấn Độ, hiện nay là đang bán ở châu Âu khá là nhiều. Còn loại chanh không hạt của chúng ta nó màu xanh, mới gia nhập vào thị trường của Dubai, đã chiếm được cái thị phần khá là ổn. Một công ty kinh doanh nông sản của Việt Nam, công ty Almaya, đang mua khá là nhiều dừa, ổi, xoài của Việt Nam và họ bắt đầu ngắm nghé tới chanh không hạt. Trong khi đó, chợ đầu mối nông sản ở Dubai, Ras Al Khor, người ta đang khẳng định là chanh không hạt của Việt Nam đang nhanh chóng mở rộng thị phần. Chúng ta đang trồng cái chanh không hạt này ở nhiều vùng của đồng bằng sông Cửu Long và ở một số các cái tỉnh Tây Nguyên. Chúng tôi cũng có nghe thông tin là ở một số nơi đó, việc trồng chanh không hạt là nó diễn tiến nó không có thuận lợi. Người nông dân người ta không có bán được hàng và do đó người ta để cho những cái vườn chanh không hạt này bị héo, bị eo xèo. Thật ra đó lại là một bài toán nội bộ của chúng ta, là làm sao cái chuỗi cung ứng từ nguyên liệu, từ cái đầu vào cho tới cái đầu ra đó, nó đi với nhau được đồng bộ. Khi chúng ta có một thị trường lớn rồi mà cái đầu vào là cái vùng nguyên liệu chúng ta không giải quyết được thì lại là một cái vấn nạn nữa cho nông nghiệp của chúng ta. Chúng ta rất mong là chanh không hạt của chúng ta sẽ sớm ổn định cái chuỗi cung ứng để có thể mở rộng cái thị phần ở Dubai. Và tôi xin được tạm dừng câu chuyện về một niềm hy vọng của cái việc xuất khẩu nông sản của Việt Nam. Xin hẹn các bạn trong 5 phút tiếp theo.